thấy sự khác biệt không ạ? Mùa đông này thì mưa ít cho nên bụi bặm nó bám rất là nhiều. Sau khi lau nó sạch sẽ hơn hẳn. Nó cũng như cái xe máy của mình mua ấy, thì phải cọ rửa sạch sẽ và bảo dưỡng thì nó mới đẹp và bền được, đúng không các? Các bác thì vệ sinh pin bằng gì ạ? Em thì vệ sinh bằng máy rửa bằng cơ chạy bằng cơm thôi. Và bây giờ em sẽ rửa nốt cái nửa còn lại, như là một tấm áo mới, nhìn đẹp hẳn. Rest in peace. Mưa ít cho nên bụi bặm nó bám rất là nhiều. Sau khi lau nó sạch sẽ hơn hẳn. Nó cũng như cái xe máy của mình mua ấy, thì phải cọ rửa sạch sẽ và bảo dưỡng thì nó mới đẹp và bền được, đúng không các? Các bác thì vệ sinh pin bằng gì ạ? Em thì vệ sinh bằng máy rửa bằng cơ chạy bằng cơm thôi. Và bây giờ em sẽ rửa nốt cái nửa còn lại. Vậy là mình đã rửa xong cái tập pin và tràn pin của mình rồi.
gian bên kia nữa. Thì lát mình qua vệ sinh nốt. Mình sẽ vào đảo cái sang bên kia. Như đi xe máy hay ô tô thì có thể mang ra ngoài quán để rửa hoặc là tự rửa. Thì tấm pin này một là thuê rửa, hai là tự rửa. Rồi mình sẽ có vận động một chút, mỗi tháng nó bỏ ra 30 phút hoặc là 1 tiếng đi vệ sinh để cho hiệu suất nó tốt hơn. Mùa đông hôm nay được cái buổi nắng đẹp quá, vì cái bụi mình muốn vệ sinh cho nó sạch để cho hiệu suất nó đạt được tốt hơn một chút, tranh thủ. Đơn giản lắm, một cây chuột lau, một cái chuột quét bớt bụi trước, đánh lau nước cho 2-3 phút. Còn cái gian là cái quét áp mái thì chắc ngày mai chỉ khác để vệ sinh cái gian các kênh này. Làm pin đã quay về chơi và đánh nắng nốt buổi sáng. Làm đến gian tiếp theo này lấy khuôn ra anh em ạ. Mình xịt nước này để có bụi nó trôi đi. Sau lát nữa chỉ cần lau qua lại lượt nhanh và sạch. Hiện này bụi đã trôi gần hết rồi. Nó tương tự mưa. Cái gian kia lau nó hơi lâu, mình cứ tốn công. Cái gian bên kia mình đã vệ sinh xong rồi. Giờ làm nốt cái gian này. Thêm một tí nước nữa nhưng mà nhàn hơn. Cải tiến. Anh em tham khảo nhé. Đây là cái cách vệ sinh tấm pin chạy bằng cơm của mình. Mình xin kết thúc video đây. Chào tất cả mọi người.